trời hiu hiu gió mát, tự nhiên nổi hứng muốn làm bánh gì đó ăn cho vui. Thấy mẹ đang ngồi gọt mấy củ khoai lang, mình lại nảy ra làm bánh gì rồi, đi tìm bột làm bánh ăn thôi. Bật mí với mọi người nha, hôm nay mình sẽ làm bánh cam bánh còng. Bánh này lúc nhỏ ở xóm mình có bà Bảy hay làm bánh này mang đi bán. Cứ khoảng 3-4 giờ chiều là bà lại bưng cái xề bánh cam bánh còng đi rao bán khắp xóm. Mình còn nhớ bà hay rao bánh cam bánh còng không? Nghe ghét thuộc luôn. Các bạn hãy theo dõi và bỏ túi bí kíp làm bánh cam bánh còng này nha. Ở dưới quê được cái cây cối nhiều nên mát mẻ dễ chịu. Mẹ mình thích ngồi ngay cái bàn kê dưới giàn bầu nhìn ra lộ. Mẹ vừa ngồi hóng mát vừa gọt mấy củ khoai lang. Mẹ nói định nấu chè đậu xanh với khoai lang. Tự dưng mẹ nhắc đến bà Bảy là thấy thèm bánh cam. Thế là hai mẹ con mình chuyển từ chè phai sang làm bánh cam bánh còng luôn. Mình vô tủ lục được mớ bột nếp, bột gạo với bột mì. Vậy là đủ nguyên liệu để làm bánh cam bánh còng rồi nha. Khoai lang mẹ gọt ngâm trong thau nước để phai không bị dính mủ đen. Mấy củ khoai gọt xong thì cắt lát mỏng để vô thau nước ngâm luôn. Cắt xong mớ khoai thì mẹ rửa lại với nước rồi cho vào nồi nước mang đi luộc. Bắt cái nồi khoai lên cái bếp cà gàn ông táo, nhóm lửa lên luộc cho khoai chín. Chắc luộc khoảng 15 đến 20 phút là khoai này mềm nhừ. Đậu xanh mình đổ vô cái thau do cho sạch. Mình cũng bắt lên cái bếp nấu cho mềm thật là mềm. Dỡ nắp nồi ra thăm nồi khoai với nồi đậu xem đã mềm chưa. Đậu mình nấu thêm xíu cho rút hết nước là được. Còn khoai dày là được rồi. Mình đổ ra cái gỗ cho ráo nước. Mang khoai với đậu ra bàn ngồi làm cho dễ. Mình tán nhuyễn khoai lang trước. Mình cho khoai lang ra cái khay, lấy cái muỗng tán cho nát ra và tiếp tục tán đến khi khoai mịn thật là mịn luôn. Công nhận ngồi đây gió thổi hiu hiu, nghe tiếng bầy gà con líu ríu gọi mẹ thiệt là vui tai á. Mình cho bột nếp vào cái thau, kế đến cho thêm bột gạo vào luôn. Cho ít nước vào nhồi, mình cho nước từ từ thôi để nhồi cho dễ. Mình nhồi đến khi bột vừa thấm nước. Mẹ mình thì do viên đậu xanh luộc lúc nãy, do thành viên nhỏ nhỏ để làm nhân bánh. Đậu này ban đầu còn nhão nên mẹ mình dít viên nhỏ để ra cái dĩa. Xíu là nó khô thì mình do tròn lại sau. Đậu xanh mau khô lắm, để ra ngoài xíu là nó khô gan liền. Do cục nhỏ nhỏ là được. Do viên nhỏ làm nhân bánh cam cho dễ. Bột nhồi thấm nước thì mình cho khoai lang lúc nãy tán nhuyễn vào nhồi cùng. Mình nhồi khoảng 5-10 phút là bột với khoai sẽ hòa quyện vào nhau và dẻo lại. Mình sẽ để thau bột ở đây cho bột nghỉ khoảng 30 phút. Bắt nồi nước lên cho nóng. Mình lấy phân nửa bột đem đi luộc. Cho bột vào nồi nước, luộc khoảng 3 đến 5 phút cho phần bột bên ngoài trong là mình vớt nó ra. Mình luộc dày thì xíu làm vỏ bánh cam sẽ dẻo mà chiên lên bánh cũng không bị phì, bánh tròn đẹp. Mình mang cục bột luộc ra nhồi lại cùng với phân nửa bột lúc nãy còn lại. Mình cho bột mì từ từ vào và bắt đầu nhồi hai cục bột đó hòa quyện lại với nhau lần nữa. Mình vừa nhồi vừa cho bột mì vào nhồi cùng để dễ nhồi, bột không dính tay mà da bánh cũng giòn hơn.
Mình nêm thêm xíu đường, tí muối vào nhồi cùng bột luôn, để da bánh mình có vị nhẹ nhẹ, ăn ngon hơn. Mọi thứ đã sẵn sàng, hai mẹ con mình sẽ nặn bánh cam bánh còng đây. Chờ đợi quá đi. Con mèo con đi lạc mẹ rồi, nó kêu meo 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 hoài nè. Mình lấy cục bột nhỏ nhỏ, do tròn lại, nặn cho nó mỏng ra, rồi cho viên đậu xanh vào chính giữa. Cuộn lớp bột bên ngoài cho giáp phần nhân, rồi do viên bánh tròn lại giống như do viên chè cho nước. Rồi mình đè nhẹ nhẹ cho viên bánh hơi dẹp dẹp lại. Mình do hết phần nhân đậu này chắc cũng được 20-25 cái bánh cam à. Bánh còng thì nó tròn, không có nhân, khuyết ở giữa. Do viên bánh xong mình sẽ bắt cái chảo lên bếp cho nó nóng. Khi chảo nóng mình sẽ đổ thật nhiều dầu vào chảo, đổ khoảng nửa chảo dầu. Bánh cam bánh còng chiên ngập dầu thì bánh mới vàng đều và giòn được. Mình dùng đôi đũa nhúng vào chảo dầu để thử xem dầu đã nóng chưa. Để đũa vô chảo, dầu lên tim là dầu đã nóng rồi đây. Mình thả bánh từ từ vào. Nhiều bánh đây chắc chiên 2 mẻ bánh quá. Cũng làm 2 mẻ hả? Nhìn mấy cái bánh cam bắt đầu phình lên rồi nè. Nhìn giống như mình đang chiên một chảo bóng vậy đó. Ban đầu mình để lửa hơi lớn. Khi bánh phình lên thì mình giảm lửa lại dần. Khi bánh bắt đầu vàng nhẹ thì mình nhỏ lửa lại tối đa để bánh vàng từ từ. Bảo đảm giòn, rất là giòn luôn. Mình chiên đến khi bánh của mình ngả màu vàng là mình gấp nó ra, bỏ vô cái xề cho ráo dầu. Mẻ bánh thứ nhất đã hoàn thành rồi đây. Mình chiên tiếp mẻ bánh thứ hai. Mẻ bánh thứ hai mình chiên cho hết mấy cái bánh cam còn lại và mình chiên bánh còng. Bánh còng này mình vừa nắn bột vừa bỏ vô chảo chiên luôn. Nặn bánh còng dễ và lẹ lắm. Lấy cục bột ra, xe cho nó dài dài chừng ngón tay. Mình túm 2 cái đầu nó lại là ra cái bánh còng rồi nè. Cho vào chảo chiên luôn, không có nhân gì hết trơn. Mình lấy cái chảo bắt lên bếp, cho thêm đường cát với tí nước vào. Mình nấu cho đường tan ra, hơi sệt lại. Mình thích ăn bánh còng này lắm. Ăn nó giòn giòn rất là ngon. Mẻ thứ hai dầu đang nóng nên chiên cũng rất là lẹ. Bánh mau chín vàng hơn mẻ đầu. Mình cho chừng 10 cái bánh cam bánh còng chiên nước nãy vào, đảo thật đều để đường áo bên ngoài. Đảo thật đều để đường áo đều lên lớp vỏ bánh cam bánh còng. Mình cứ đảo đều đến khi đường bám hết vào bánh là được. Lớp da bánh áo đường trắng trắng lại thì nhấc xuống. Cái này cũng gọi là bánh cam luôn, bánh cam ngào đường. Mình lấy cái chảo bắt lên cái bếp. Mình cho đường thốt nốt vào, thêm ít nước, nấu cho tan ra. Đường sệt lại có màu vàng cánh gián. Mình cho mè trắng vào, đảo cho đường và mè hòa lẫn vào nhau.
Mình để chảo đường trên cái bếp lửa than cho đường nó còn nóng. Mình lấy cái bánh cam cầm trên tay, nhúng mặt còn lại xuống chảo đường với mè. Lúc này lớp đường với mè áo bên ngoài cái bánh cam màu vàng vàng, có mè trắng nữa, nhìn đẹp mắt chưa? Lớp đường này mình nhúng vô lấy nó ra, nó sẽ khô lại liền hà. Đường nó tới rồi nên mau khô lắm. Mình nhúng một mặt của cái bánh thôi. Nhúng đường xong mình sẽ xếp nó lên cái xề, quay cái mặt đường lên trên để cho nó khô thật là khô. Bánh này cũng gọi là bánh cam luôn. Mình nhúng lần lượt từng cái một đến hết phần bánh cam bánh còng này. Nhúng nhanh tay một xíu, sợ đường trong chảo nó nguội rồi, đường cứng lại thì mất công nấu lại lắm. Mà chắc trên bếp còn lửa than nên nó không cứng lại đâu. Cái cuối cùng rồi đây, cũng được đầy một xề bánh cam bánh còng. Để mình hỏi thử mẹ mình xem coi mình có nối nghiệp được bà Bảy chưa nghe. Bánh cam bánh còng mình tròn tròn, màu vàng nhạt, lớp đường vàng áo bên ngoài, thêm mấy hột mè trắng, nhìn cái bánh thật là đẹp. Cắn một cái bánh cam, trúng lớp đường giòn bên ngoài kêu gắt gắt. Lớp vỏ bánh cam giòn, thơm, dẻo dẻo, nhân đậu xanh bên trong béo béo, vừa giòn vừa dẻo vừa ngọt, rất là ngon. Uống thêm ngụm trà nóng, vị đắng nhẹ của trà hòa cùng vị ngọt thơm của bánh, ăn ngon lại càng thêm ngon. Làm xong mẻ bánh cam bánh còng này, chắc sau này thất nghiệp đi nối nghiệp bà Bảy bán bánh cam bánh còng luôn quá. Mọi người nhớ ủng hộ mình nghe. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình. Chúc mọi người có những phút giây thư giãn thật thoải mái. Xin chào tạm biệt.